Anh em đã bao giờ nếm trải cái vị đắng ngắt của ly cà phê vỉa hè khi trong túi không còn nổi một tờ hóa đơn xanh lẻ? Đó không phải là vị của hạt cà phê, đó là vị của sự nhục nhã. Nhìn lên, thấy những gã bạn cũ đang cười nói về những dự án bạc tỷ, về những chuyến ăn chơi xa xỉ, còn anh em chỉ biết cúi đầu nhìn xuống đôi giày sờn cũ của mình. Cái nhếch mép của một gã quen cũ khi vô tình chạm mặt trên phố, hay cái gật đầu khinh khỉnh của bảo vệ tòa nhà khi thấy anh em dắt con xe cà tàng vào bãi xe. Đó là thực tại, nghiệt ngã, sòng phẳng và không có chỗ cho sự thương hại. Thế giới này vốn dĩ không ác ý với anh em, nó chỉ đơn giản là không quan tâm. Khi anh em không có giá trị, sự tồn tại của anh em chỉ là một dấu chấm mờ nhạt trên bản đồ nhân sinh. Anh em định mang cái danh dự hão huyền, cái tôi nhạy cảm dễ tổn thương ấy đi cầm cố để mua gạo à? Chấp nhận đi, trắng tay nhục nhã. Sự cô độc này không phải là định mệnh, nó là kết quả của những lần anh em chọn con đường dễ dàng, chọn sự thỏa hiệp và chọn cách ngủ quên trong sự an phận giả tạo. Đa số đàn ông ngoài kia khi rơi vào hố sâu thường chọn cách đổ lỗi cho nền kinh tế suy thoái, đổ lỗi cho ông sếp tồi, hay thậm chí đổ lỗi cho cả người vợ đang thở dài thườn thượt mỗi khi nhìn vào tờ hóa đơn điện chưa thanh toán. Đó là hành vi của kẻ hèn. Việc bám víu vào số phận chỉ là một cái bình phong rách nát để che đậy sự lười biếng và hèn nhát trong tư duy. Anh em đang chọn cách trốn chạy trong những cơn say, trong những video ngắn vô bổ trên mạng xã hội để tạm quên đi rằng mình đang bị cuộc đời đào thải từng ngày. Khắc kỷ không dạy anh em cách để trở nên giàu có trong một đêm, nó dạy anh em cách trở thành một hòn đá tảng giữa dòng nước xiết. Luật đời rất sòng phẳng, kẻ nào yếu đuối, kẻ đó bị nghiền nát, kẻ nào làm chủ được cái đầu, kẻ đó làm chủ được cuộc chơi. Thay vì gào thét đòi sự công bằng, hãy hiểu rằng sự công bằng duy nhất là kết quả của sức mạnh nội tại. Anh em không thể điều khiển được cái nhìn khinh bỉ của thiên hạ, nhưng anh em hoàn toàn làm chủ được nhịp thở và bước đi của chính mình. Sự tỉnh thức bắt đầu khi anh em ngừng coi mình là nạn nhân. Hãy nhìn sâu vào gương và tự hỏi, kẻ đang đứng đó là một chiến binh đang ẩn mình, hay chỉ là một đống thịt dư thừa đang chờ ngày bị đào thải. Sự thật đau đớn là không có ai đến cứu anh em cả. Không có một phép màu nào hiện ra từ những trang sách lý thuyết suông. Chỉ có đôi bàn tay chai sạn và ý chí sắt đá mới có thể kéo anh em ra khỏi vũng bùn này. Bản lĩnh không nằm ở tiếng hét, nó nằm ở sự im lặng đầy uy lực. Khi anh em học được cách quan sát tâm trí mình như một người đứng ngoài cuộc, anh em sẽ thấy những nỗi sợ, những sự giận dữ chỉ là những đám mây đen đi ngang qua bầu trời. Đừng để chúng điều khiển đôi tay và khối óc của mình. Mỗi suy nghĩ tiêu cực xuất hiện là một lần anh em phải dùng lưỡi gươm lý trí để chặt đứt nó ngay lập tức. Anh em cần hiểu rằng, sự thay đổi không bắt đầu từ những điều lớn lao, mà từ cách anh em đối diện với những nỗi nhục hằng số mỗi ngày. Khi bị khinh khi, đừng vội vã thanh minh hay tranh cãi. Sự thanh minh của kẻ yếu chỉ càng làm tăng thêm sự thỏa mãn cho kẻ mạnh. Hãy dùng sự im lặng làm tấm khiên và dùng kết quả làm vũ khí. Hãy để sự tĩnh lặng của anh em khiến đối phương phải kiêng dè, không phải vì anh em có gì, mà vì họ không thể thấu thị được sự kiên định trong đôi mắt anh em. Khoảng lặng này là dành cho anh em, để thực sự cảm nhận nỗi đau của việc sống một cuộc đời mờ nhạt. Nếu anh em vẫn còn đủ dũng khí để nghe tiếp, nếu anh em thực sự muốn đập tan cái bản thể cũ kỹ, yếu hèn này để tái sinh, thì hãy xác nhận sự tỉnh thức của mình ngay bây giờ. Gia nhập hàng ngũ những người đàn ông bản lĩnh bằng cách nhấn đăng ký kênh và để lại một dấu ấn của sự quyết tâm dưới phần bình luận. Đây không phải là hành động cho tôi, đây là hành động để anh em cam kết với chính vận mệnh của mình. Chấp nhận trách nhiệm cho cuộc đời mình là bước đi đau đớn nhất, nhưng cũng là hành động giải phóng nhất mà một người đàn ông có thể thực hiện. Trong thế giới của những kẻ thích đóng vai nạn nhân, việc đứng thẳng và tuyên bố mọi thất bại, mọi nỗi nhục nhã hiện tại đều là do tôi chính là một gáo nước lạnh dội thẳng vào sự tự mãn hèn hạ. Đừng bao giờ nói về sự may mắn hay xui xẻo khi anh em chưa đổ đủ mồ hôi trên sàn tập hay chất xám trên bàn làm việc. Quy luật của thực tại rất tàn nhẫn. Anh em không phải là những gì đã xảy ra với mình. Anh em là những gì anh em chọn để trở thành ngay lúc này, ngay trong đống đổ nát này. Khi anh em ngừng đổ lỗi cho nền kinh tế, cho sếp hay cho xuất phát điểm thấp kém, anh em mới chính thức nắm lấy tay lái của vận mệnh. Một người đàn ông có nội lực khắc kỷ hiểu rằng, ngoại cảnh chỉ là những quân bài được chia ngẫu nhiên, còn cách chơi là quyền năng tối thượng của bản thân. Anh em định tiếp tục than vãn về việc không có thời gian, hay sẽ thức dậy vào lúc 4 giờ sáng khi cả thế giới còn đang chìm trong mộng mị để rèn luyện?
Sự khác biệt giữa kẻ làm chủ và kẻ làm thuê không nằm ở số tiền trong tài khoản, mà nằm ở cái locus of control, tâm thế làm chủ nội tại. Kẻ yếu nhìn thấy rào cản, người bản lĩnh nhìn thấy những bài kiểm tra phẩm chất. Hãy nhìn vào những mục tiêu mà anh em từng đặt ra. Tôi muốn thành công, tôi muốn giàu có. Những lời nói đó rỗng tuếch và vô giá trị như khói thuốc lá tan trong gió. Triết lý khắc kỷ yêu cầu sự cụ thể đến mức cực đoan. Nếu anh em không biết mình đang chèo lái con thuyền đi đâu, thì chẳng có luồng gió nào là thuận lợi cả. Một mục tiêu mập mờ chỉ dẫn đến một kết quả thảm hại. Thay vì mơ mộng viển vông, hãy bắt đầu bằng những hành động thực dụng. Tối nay anh em sẽ đọc bao nhiêu trang sách về kỹ năng cốt lõi. Ngày mai anh em sẽ gọi bao nhiêu cuộc điện thoại để tìm kiếm cơ hội khi đang trắng tay. Kỷ luật không phải là sự tự ngược đãi, nó là hành động tự yêu thương cao quý nhất bằng cách bắt bản năng tầm thường phải phục tùng ý chí quân tử. Sự kiên trì trong khắc kỷ không phải là việc anh em gồng mình lên trong một ngày rồi bỏ cuộc vào ngày mai. Nó là sự bền bỉ của những giọt nước đục thủng đá qua năm tháng. Anh em cần hiểu rằng, động lực là thứ rẻ tiền và dễ bay hơi. Chỉ có kỷ luật sắt mới là thứ chỉ giúp anh em đứng vững giữa cơn bão đào thải của thời đại công nghệ. Mỗi ngày, hãy tự đặt mình vào những thử thách nhỏ như nghiệt ngã. Chọn việc khó mà làm. Chọn sự im lặng thay vì phân bua. Chọn sự cô độc để rèn luyện thay vì những cuộc nhậu vô bổ để giải sầu. Đó chính là cách anh em xây dựng một hệ điều hành mới cho não bộ, một hệ điều hành không biết đến khái niệm bỏ cuộc. Thất bại là một phần tất yếu của trò chơi sinh tồn này. Đừng sợ hãi nó, hãy thèm khát nó như một người thầy dạy cho anh em biết mình còn yếu ở đâu. Mỗi lần bị cuộc đời vả cho một cú đau điếng, thay vì nằm đó rên rỉ, hãy đứng dậy, lau vết máu trên khóe miệng và hỏi, bài học ở đây là gì? Kẻ nào biết biến nghịch cảnh thành nhiên liệu, kẻ đó là bất bại. Anh em phải luyện cho mình một tinh thần sắt đá đến mức mỗi khó khăn ập đến chỉ làm cho ý chí của anh em thêm sắc lẹm, như thanh kiếm được tôi luyện trong lửa đỏ và nước lạnh. Sự trưởng thành thực sự chỉ đến khi anh em nhận ra rằng không có gì bên ngoài có thể làm hại được anh em, trừ khi anh em cho phép suy nghĩ của mình suy sụp. Sự bạc bẽo của đồng tiền và sự đào thải của xã hội hiện đại đang diễn ra với tốc độ chóng mặt. Những công việc tay chân hay những tư duy cũ kỹ đang bị nghiền nát bởi những thuật toán vô tri. Nếu anh em không chịu tiến hóa, anh em sẽ bị vứt vào sọt rác của lịch sử như một phế phẩm. Đừng đợi đến khi bị đuổi việc hay bị khinh rẻ đến tận cùng mới bắt đầu tỉnh ngộ. Hãy coi mỗi ngày bình yên là một ngày để chuẩn bị cho chiến tranh. Sự tích lũy về nội lực phải diễn ra trong im lặng, âm thầm nhưng quyết liệt. Anh em cần một kế hoạch tác chiến cụ thể cho chính mình, không phải để khoe mẽ với ai, mà để khi cơn bão thực sự tới, anh em là người duy nhất vẫn còn đứng vững để che chở cho những người thân yêu. Kỷ luật sắt chính là mệnh lệnh từ linh hồn. Nó yêu cầu anh em phải trung thực tuyệt đối với bản thân mình. Đừng dối trá với chính mình về sự nỗ lực hờ hững. Đừng tự mãn với những thành tựu nhỏ nhoi. Hãy luôn giữ một tâm thế của kẻ đang đói, của kẻ đang đi trên dây. Sự an toàn là một ảo tưởng nguy hiểm nhất đối với đàn ông. Chỉ có sự cảnh giác và rèn luyện không ngừng mới mang lại sự bình yên đích thực. Anh em định sống nốt phần đời còn lại như một bóng ma vật vờ, hay sẽ trỗi dậy để trở thành kiến trúc sư cho chính hiện thực của mình? Lựa chọn nằm ở đôi bàn tay và cái đầu của anh em ngay lúc này. Hạnh phúc và sự bình thản của một người đàn ông không phụ thuộc vào độ dày của ví tiền hay sự tán thưởng của đám đông xung quanh, mà nó nằm gọn trong chất lượng của những suy nghĩ mà anh em nuôi dưỡng mỗi ngày. Một tư duy khắc kỷ đúng nghĩa không phải là sự lạc quan tếu táo hay cố gắng ép mình phải cười khi đời đang vả vào mặt. Nó là sự điềm tĩnh đến đáng sợ của một vị tướng đứng trên đồi cao sát phạt chiến trường, nhìn thấu mọi rủi ro nhưng không để một sợi lông tơ nào của nỗi sợ làm lay động ý chí. Anh em phải học cách yêu lấy cái định mệnh nghiệt ngã của mình, cái mà các triết gia gọi là amor fati. Nghĩa là, dù đời mang đến cho anh em một chén rượu thơm hay một liều thuốc độc, hãy uống nó với tâm thế của kẻ làm chủ, dùng nó làm chất liệu để tôi rèn bản thể sắt đá. Nỗi đau lớn nhất của đàn ông thời đại số không phải là thiếu thốn vật chất, mà là sự gắn chặt giá trị bản thân vào những thứ phù phiếm bên ngoài. Anh em đang để cho những cái like, những sự so sánh trên màn hình điện thoại nghiền nát lòng tự trọng của mình từng giờ. Hãy chặt đứt sợi dây xích đó ngay lập tức. Sự tự do thực sự bắt đầu khi anh em thấu hiểu rằng danh dự là thứ mình tự xây, không phải thứ thiên hạ ban phát. Đừng để một lời chê bai của kẻ lạ làm anh em mất ngủ, cũng đừng để một lời khen ngợi giả tạo làm anh em tự mãn. Hãy tập thói quen tách biệt bản thân khỏi những kết quả nằm ngoài tầm kiểm soát. Anh em nỗ lực hết mình để chiến thắng.
Nhưng nếu thất bại, hãy mỉm cười vì anh em đã sống đúng với phẩm giá của một quân tử. Đó chính là uy lực nội tại mà không một cuộc khủng hoảng kinh tế nào có thể tước đoạt được. Sức mạnh thể chất và sức mạnh tinh thần là hai mặt của một đồng xu. Một tâm trí sắc bén không thể tồn tại trong một cơ thể rệu rã, lười biếng. Việc anh em nuông chiều những cơn thèm khát ăn uống, ngủ nghê vô độ chính là bằng chứng xác thực nhất cho sự suy đồi của ý chí. Hãy coi cơ thể mình là một cỗ máy chiến tranh, một công cụ để thực thi ý chí của linh hồn. Mỗi giọt mồ hôi rơi xuống sàn tập là một nhát búa đập tan sự trì trệ. Khi anh em làm chủ được cơn đau của cơ bắp, anh em sẽ làm chủ được cơn đau của tâm hồn. Đây không phải là chuyện làm đẹp để khoe mẽ, đây là chuyện xây dựng một pháo đài vững chắc để bảo vệ nội tâm trước sự tấn công của nghịch cảnh. Cuối cùng, hãy nhớ rằng hành trình này là một cuộc chạy marathon đơn độc. Những người bạn nhậu sẽ rời đi khi anh em không còn tiền trả hóa đơn. Những kẻ tung hô sẽ quay lưng khi anh em không còn giá trị lợi dụng. Chỉ có sự tĩnh lặng và bản lĩnh là ở lại. Tối nay, tôi ra lệnh cho anh em một hành động cụ thể. Hãy tắt điện thoại, ngồi một mình trong bóng tối 30 phút. Không âm nhạc, không giải trí. Hãy đối diện với sự trống rỗng, đối diện với cái nhục của kẻ trắng tay và nỗi sợ về tương lai đang bủa vây. Đừng trốn chạy, hãy để nỗi đau đó thấm vào từng thớ thịt cho đến khi nó biến thành một ngọn lửa rực cháy thúc giục anh em phải hành động. Nếu anh em không thể chịu nổi 30 phút đối diện với chính mình, anh em chẳng có tư cách gì để đòi làm chủ cuộc đời ngoài kia. Vận mệnh của anh em không nằm ở các vì sao, nó nằm ở cách anh em cầm bút viết tiếp chương tiếp theo của đời mình ngay sau khi video này kết thúc. Đừng để những lời này trở thành một loại ma túy tinh thần để anh em cảm thấy khá hơn trong chốc lát rồi lại quay về với lối sống hèn nhát cũ kỹ. Hãy mang theo nghĩa khí quân tử này vào từng hành động nhỏ nhất. Nếu anh em thấy những sự thật nghiệt ngã này có giá trị để thức tỉnh những anh em khác đang lầm lạc, hãy like và chia sẻ nó như một cách lan tỏa bản lĩnh đàn ông. Thế giới này cần nhiều hơn những người đàn ông biết im lặng và hành động, thay vì những kẻ ồn ào nhưng rỗng tuếch. Câu hỏi cuối cùng dành cho linh hồn anh em. Nếu ngày mai là ngày cuối cùng anh em tồn tại trên mặt đất này, anh em sẽ tự hào vì đã chiến đấu như một chiến binh, hay sẽ nhắm mắt trong sự hối hận của một kẻ chưa từng dám sống thật với bản lĩnh của mình? Câu trả lời không nằm ở môi, nó nằm ở việc anh em sẽ làm gì vào sáng mai lúc 4 giờ. Bước tiếp vào hành trình tỉnh thức, hoặc quay lại với giấc ngủ của kẻ bại trận. Lựa chọn là của anh em.